Đây, thế cái kính nào thì chọn đi, rồi còn các kính rõ ràng bình thường tầm nhìn xa trên 10 km mà cứ đòi là đeo kính. Nhưng mà lúc con nhắm mắt con nhìn thấy cái gì đâu. Rồi, vào đây. Mình sắp được ngầu như vậy rồi. Ui, màu đỏ. Mẹ ơi, con thích cái này. Đâu, để mẹ xem nào. Ái chà, đẹp phết nhỉ. Không biết cửa hàng to như này kính có đắt không con nhỉ? Có thêm giá trên kính nha mẹ, 280 ạ. Ái dạ, kính đã đẹp giá cả lại còn hợp lý. Nhưng mà sao mày bảo là mày không nhìn rõ không mà? Thôi đi vào đo mắt xem nào. Đây mời anh vào đây, anh mở to mắt ra giúp em nhé. Ấy da, mắt chú em này tốt quá nhỉ. Thôi ra kia để anh kiểm tra lại cho nó chắc. Vâng ạ. Chữ này là chữ gì hả em? Số 2 ạ. Chứ còn đây. Cái 5 châm ạ. Sao lại đo mắt tốt thế cơ mà bây giờ lại 0,5/10 này? Chắc là mày có vấn đề anh ạ, chứ mắt em mở thật mà. Thế đây để anh lấy cái kính cho em đeo thử nhá. Đây. Thế đeo vào nhìn có rõ không con? Nét lắm mẹ ạ. Phải lâu lắm rồi cô mới được diện kiến nhan sắc hoa khôi diễm lệ của